Đây hôm nay em review đến bà con mấy con máy cắt nước đá uống bia 5 lưỡi ha. Thì mấy con máy cắt nước đá uống bia 5 lưỡi là cái loại này là 3 HP, còn bên đây là 2 HP, nước đá tự gớt luôn nha bà con, có tay kéo an toàn luôn. Đấy thì tay kéo an toàn, nước đá tự gớt, máy 5 lưỡi. Ngoài máy 5 lưỡi em còn máy 6 lưỡi, máy 12 lưỡi, 13 lưỡi luôn nha bà con, và máy liên hoàn luôn. Thì công ty của em là công ty Quốc Tòng, chuyên sản xuất máy chăn nuôi và thực phẩm. Đấy. Đây ngoài xe nước mía, ngoài máy cắt nước đá em còn xe nước mía, nồi phơi điện, máy trộn thức ăn chăn nuôi luôn nha bà con. Rồi xin chào bà con ha. Quay bản hiệu cho bà con tính nhịp luôn. Đây công ty của em đây, chợ máy mini Quốc Tòng.